bao giờ được thực thi hay không. Thì vào ngày 14 tháng 11 năm 2025, một biến cố bất ngờ đã xảy ra, phá vỡ hoàn toàn sự tĩnh lặng ngột ngạt đó, khi một tài khoản lạ với cái tên ngắn gọn là A bất ngờ xuất hiện trong hộp thư chờ của một thành viên cốt cán trong nhóm điều tra. Nội dung tin nhắn ấy không phải là những lời đe dọa sặc mùi bạo lực, cũng không phải là những thông tin mật báo quan trọng, mà nó chỉ vỏn vẹn hai chữ xin chào kèm theo một biểu tượng cảm xúc, vẫy tay, một sự chào hỏi thân thiện đến mức kỳ quặc, một sự bình thường đến mức bất thường, và chính cái sự bình thường ấy lại khiến cho sống lưng của những người nhận tin phải lạnh toát. Bạn phải hiểu rằng, nhóm thám tử này hoạt động dựa trên nguyên tắc bảo mật cực cao, danh tính và phương thức liên lạc của họ gần như là một bí mật trong thế giới ngầm của mạng xã hội. Họ là những bóng ma đi săn lùng sự thật, vậy nên việc một người lạ mặt, một kẻ vô danh tiểu tốt tự dưng tìm đến đúng cửa, gõ cửa đúng người và chào hỏi bằng một thái độ dửng dưng như thể một người bạn cũ lâu ngày không gặp là một điều không thể xem nhẹ. Đối với một người dùng mạng xã hội thông thường, tin nhắn đó có thể chỉ là sự nhầm lẫn hoặc một trò đùa vô thưởng vô phạt. Nhưng đối với những cái đầu nhạy bén đã được tu luyện qua nhiều vụ án, trực giác mách bảo họ rằng đây không phải là một sự ngẫu nhiên. Tại sao giữa hàng triệu người dùng mạng, A lại chọn nhắn cho thành viên này? Tại sao lại là thời điểm này, khi vụ án đang đi vào giai đoạn nóng nhất về mặt tâm lý, nhưng lại lạnh nhất về mặt chứng cứ? Cái biểu tượng vẫy tay kia, trông thì có vẻ vô hại, nhưng đặt trong bối cảnh của một vụ án giết người chưa tìm ra hung thủ, nó giống như một nụ cười nhếch mép đầy thách thức, một lời tuyên bố ngầm rằng tôi đang ở đây, tôi đang quan sát các người, và tôi biết các người là ai. Sự xuất hiện của A không mang dáng dấp của một nhân chứng muốn cung cấp thông tin, cũng không giống một kẻ tò mò muốn hóng chuyện, mà nó toát lên một khí chất của sự trịch thượng, của một kẻ đang nắm đằng chuôi và muốn bắt đầu một trò chơi mèo vờn chuột mà hắn tin rằng mình là người viết luật. Theo phân tích của luật sư Nguyễn Hà, đây chính là biểu hiện rõ nét nhất của một dạng tâm lý tội phạm đặc biệt nguy hiểm trong kỷ nguyên số, sự tự tin thái quá dẫn đến ảo tưởng quyền lực, hay còn gọi là God Complex, phức cảm thượng đế, nơi kẻ thù ác tin rằng trí tuệ của mình vượt trội hơn tất cả, rằng hắn có thể đứng từ xa, ẩn sau màn hình máy tính và điều khiển cục diện cuộc điều tra như một con rối. Hắn không sợ bị phát hiện, ngược lại, trong sâu thẳm cái tôi méo mó ấy, hắn khao khát được chú ý, khao khát được bước ra khỏi bóng tối để chứng minh rằng các người không thể bắt được tôi dù tôi đang đứng ngay trước mặt các người. Hành động nhắn tin xin chào ấy thực chất là một nước cờ thăm dò, một cách để hắn ném đá dò đường, xem phản ứng của nhóm điều tra sẽ ra sao, liệu họ sẽ hoảng sợ, sẽ bỏ qua, hay sẽ cắn cầu. Sự im lặng của A sau lời chào đó càng làm tăng thêm sự căng thẳng, giống như một kẻ đi săn đang nín thở chờ đợi con mồi bước vào tầm ngắm. Hắn không vội vã, hắn bình thản đến mức đáng sợ, và chính sự bình thản đó đã vô tình tố cáo bản chất thực sự của con người phía sau màn hình. Một người vô tội thường sẽ có xu hướng giải thích lý do mình liên lạc, hoặc tỏ ra bối rối nếu nhắn nhầm. Nhưng A thì không, hắn tiếp cận với một thái độ của kẻ bề trên, của một người đang nắm giữ bí mật mà cả thế giới đang khao khát. Nhóm điều tra, đặc biệt là thành viên có biệt danh kẻ tò mò, đã ngay lập tức cảm nhận được mùi nguy hiểm tỏa ra từ tin nhắn ngắn ngủi đó. Một cảm giác giận người quen thuộc khi bạn nhận ra mình đang bị theo dõi bởi một đôi mắt vô hình trong bóng tối. Đây không còn đơn thuần là một cuộc điều tra tìm kiếm manh mối vật lý nữa, mà từ khoảnh khắc tin nhắn ấy được gửi đi, vụ án đã chuyển sang một giai đoạn hoàn toàn mới, một cuộc đấu trí trực diện, một ván cờ tâm lý mà ở đó, mỗi dòng tin nhắn, mỗi biểu tượng cảm xúc, mỗi khoảng lặng đều có thể là một cái bẫy chết người, và sai lầm của bên này sẽ là chiến thắng của bên kia. Kẻ thù ác đã tự mình bước ra ánh sáng, tự mình gõ cửa công lý, nhưng hắn không đến để đầu thú, hắn đến để thách thức, và hắn không hề biết rằng chính sự ngạo mạn muốn chứng tỏ bản thân ấy, chính cách tôi vĩ cùng muốn được công nhận ấy, sẽ là khởi đầu cho sự sụp đổ của một vỏ bọc hoàn hảo mà hắn đã dày công xây dựng. Cánh cửa đã mở, lời chào đã được gửi đi, và ván cờ sinh tử chính thức bắt đầu, nơi mà những con chữ trên màn hình sẽ trở thành những lưỡi dao sắc bén nhất. Để thấu hiểu được nguyên nhân sâu xa dẫn đến hành động ngông cuồng của kẻ thù ác khi tự mình gõ cửa nhóm điều tra, chúng ta không thể chỉ nhìn nhận sự việc dưới góc độ logic thông thường của một người tuân thủ pháp luật, mà buộc phải bước vào mê cung tâm trí méo mó của hắn, nơi những quy chuẩn đạo đức bị đảo lộn và cái tôi cá nhân được tôn sùng lên vị thế tối thượng. Câu hỏi nhức nhối nhất được đặt ra ngay lúc này không phải là hắn đã làm điều đó như thế nào, mà là tại sao hắn lại không chọn cách im lặng tận hưởng sự tự do của mình. Tại sao một kẻ đang nắm giữ tấm vé thông hành thoát khỏi sự trừng phạt lại tự nguyện quay đầu bước về phía những người đang săn đuổi mình? Câu trả lời nằm trong một hồ sơ tâm lý phức tạp mà các chuyên gia tội phạm học, trong đó có luật sư Nguyễn Hà, đã gọi tên là phức cảm thượng đế, God Complex, kết hợp với hội chứng ái kỷ sâu sắc.
một trạng thái tâm lý đặc thù thường thấy ở những tội phạm công nghệ cao hoặc những kẻ giết người có tổ chức, những kẻ tin rằng mình sở hữu trí tuệ siêu việt, đứng trên pháp luật và có quyền năng thao túng sự sống chết cũng như cảm xúc của người khác. Trong thế giới thực, Nguyễn Xuân Đạt có thể chỉ là một cá nhân mờ nhạt, một người đàn ông bình thường hòa lẫn vào đám đông ồn ào của xã hội. Nhưng khi bước vào không gian mạng, khi khoác lên mình lớp vỏ bọc Davis hay Cam Thành Trùng, hắn dường như lột xác để trở thành một thực thể hoàn toàn khác, một vị vua không ai trong vương quốc ảo do chính hắn tạo dựng. Sự ẩn danh trên Internet đối với hắn không đơn thuần là công cụ để che giấu danh tính, mà nó giống như một liều thuốc kích thích cực mạnh, phóng đại cái tôi vốn đã vĩ cuồng của hắn lên gấp nhiều lần, cho phép hắn giải phóng những ham muốn đen tối nhất mà không sợ bị phán xét hay trừng phạt ngay lập tức. Hắn say sưa trong cảm giác quyền lực tuyệt đối đó, cảm giác của một kẻ đứng trong bóng tối nhìn ra ngoài sáng, nơi hắn có thể quan sát, đánh giá và cười nhạo những nỗ lực tuyệt vọng của cơ quan điều tra và cộng đồng mạng đang xoay sở trong mớ bòng bong mà hắn đã để lại. Đối với loại tội phạm này, hành vi giết người hay gây án không phải là đích đến cuối cùng, mà đôi khi nó chỉ là phương tiện để hắn khẳng định vị thế kẻ thống trị và sự im lặng kéo dài của vụ án, thay vì làm hắn an tâm, lại vô tình trở thành một sự xúc phạm đối với kiệt tác tội ác mà hắn tự hào. Hắn không chịu nổi việc bị lãng quên, không chịu nổi việc trí tuệ siêu phàm của mình không được ai ghi nhận hay thách thức, bởi lẽ trong tư duy lệch lạc của một kẻ ái kỷ, sự thờ ơ của đám đông còn đáng sợ hơn cả cái chết. Hắn khao khát sự công nhận, không phải sự công nhận cho một công dân gương mẫu, mà là sự công nhận cho một đối thủ xứng tầm, một bậc thầy đã qua mặt được tất cả. Chính cái nhu cầu bệnh hoạn muốn được nhìn thấy nhưng không được chạm vào đó đã thôi thúc hắn hành động, biến hắn từ một kẻ chạy trốn trở thành một kẻ khiêu khích, chủ động tìm đến nhóm thám tử không phải để đầu thú vì hối hận, mà để thỏa mãn cơn khát được thể hiện, để chứng minh rằng tôi thông minh hơn các người, tôi đang ở ngay đây và các người vẫn bất lực. Hành động gửi tin nhắn xin chào đó chính là tiếng nói của cái tôi kiêu ngạo đang gào thét đòi được chú ý. Hắn coi cuộc điều tra này như một ván cờ vua quốc tế mà hắn là đại kiện tướng đang cầm quân trắng đi trước. Còn nhóm thám tử và cả hệ thống pháp luật chỉ là những quân tốt đen ngơ ngác đang bị hắn xoay như trong chóng. Hắn tin rằng vỏ bọc của mình là hoàn hảo, rằng những lớp mặt nạ kỹ thuật số hắn đeo lên đủ dày để che mắt thánh thần và rằng hắn có thể dạo chơi trên mép vực thẳm mà không bao giờ rơi xuống. Đây là một dạng ảo tưởng nguy hiểm chết người thường thấy ở những kẻ thái nhân cách thông minh. Chúng đánh giá quá cao khả năng kiểm soát của bản thân và đánh giá quá thấp năng lực của những người ở phía bên kia chiến tuyến. Trong tâm trí của Davis, việc tiếp cận nhóm điều tra không phải là một rủi ro, mà là một trò giải trí, một cách để hắn gia tăng hương vị cho cuộc sống tẻ nhạt sau khi gây án. Hắn muốn nhìn thấy sự bối rối, sự hoang mang của đối thủ, hắn muốn đọc những suy luận sai lầm của họ, để rồi cười thầm trong bóng tối, tận hưởng cảm giác thượng đẳng của kẻ nắm giữ đáp án cuối cùng. Hắn không coi nhóm thám tử là mối đe dọa, mà coi họ là khán giả, là những người xem cần thiết cho màn trình diễn trí tuệ của hắn. Bởi nếu một thiên tài tội phạm thực hiện một tội ác hoàn hảo mà không ai biết đến sự tồn tại của nó, thì trong mắt hắn, chiến thắng đó vẫn chưa trọn vẹn. Chân dung tâm lý của Nguyễn Xuân Đạt hiện lên không phải là một gã đồ tể khát máu hành động theo bản năng thú tính, mà là một kẻ thao túng lạnh lùng, có tính toán, một kẻ biết cách sử dụng ngôn từ và tâm lý để đánh lạc hướng. Nhưng bi kịch thay, chính sự tự tin thái quá đó lại là điểm mù lớn nhất của hắn. Hắn quên mất một quy luật cơ bản của tự nhiên và xã hội, kẻ càng cố gắng chứng minh mình thông minh, kẻ đó càng dễ lộ ra những sơ hở của sự ngu ngốc. Và khi một con sói bắt đầu tin rằng mình có thể lừa được cả thợ săn bằng cách giả làm cừu, đó cũng là lúc nó bước một chân vào bẫy dập. Sự ngạo mạn đã làm mờ mắt hắn, khiến hắn không nhận ra rằng khi hắn nhìn vào nhóm thám tử qua màn hình máy tính, hắn cũng đang mở ra một khe cửa hẹp để họ nhìn ngược lại vào chính tâm hồn đen tối của hắn. Hắn nghĩ mình là người điều khiển con rối, nhưng trong ván cờ định mệnh này, ranh giới giữa người chơi cờ và quân cờ mong manh hơn hắn tưởng rất nhiều. Và cái nhu cầu được thể hiện đẳng cấp tội phạm của hắn sắp sửa trở thành sợi dây thòng lọng vô hình siết chặt lấy cổ hắn, kéo hắn từ đỉnh cao của ảo tưởng xuống đáy sâu của thực tại tàn khốc. Bức chân dung của kẻ ẩn danh đã được phác họa, không phải bằng những nét vẽ ngoại hình, mà bằng những đường nét của sự kiêu ngạo, cô độc và khao khát được thừa nhận đến mức bệnh hoạn, báo hiệu một cuộc đối đầu không khoan nhượng không chỉ về mặt kỹ thuật, mà còn là cuộc chiến cân não giữa hai thái cực tâm lý đối lập. Khi màn đêm buông xuống, phủ một lớp yên tĩnh giả tạo lên thế giới thực, thì ở một góc khuất nào đó trong không gian mạng, cuộc săn lùng sự thật mới thực sự bắt đầu với tốc độ chóng mặt, nơi mà vũ khí không phải là súng đạn hay còng số 8, mà là những dòng mã lệnh, những cú kích chuột và khả năng sâu chuỗi dữ liệu nhạy bén của con người. Ngay sau khi nhận được tin nhắn khiêu khích từ tài khoản bí ẩn nhóm điều tra
đặc biệt là thành viên mang biệt danh kẻ tò mò, đã không cho phép mình nghỉ ngơi bởi họ hiểu rằng trong thế giới phẳng này, thời gian chính là bằng chứng và mỗi giây trôi qua đều có thể là cơ hội để kẻ thù ác xóa dấu vết hoặc lặn sâu hơn vào bóng tối. Kẻ tò mò ngồi trước màn hình máy tính, ánh sáng sành hắt lên khuôn mặt đầy suy tư, bắt đầu hành trình truy vết ngược dòng thời gian. Sử dụng kỹ thuật OSINT, Open Source Intelligence, tình báo nguồn mở để giải mã con người thực sự đằng sau cái avatar vô hồn kia. Một quá trình đòi hỏi sự kiên nhẫn của một nhà khảo cổ học đang đánh cát tìm vàng giữa sa mạc thông tin hỗn loạn. Cảm giác đầu tiên ập đến với kẻ tò mò không phải là sự xa lạ, mà là một sự quen thuộc đến kỳ quái. Một cảm giác déjà vu mơ hồ khi nhìn vào ảnh đại diện của như thể anh đã từng lướt qua khuôn mặt này, hay ít nhất là phong cách này ở đâu đó trong hàng ngàn hồ sơ mà anh đã tiếp cận. Trực giác của một thám tử mạng đã đúng, bởi khi bắt đầu đào sâu vào lớp trầm tích kỹ thuật số, bóc tách từng lớp lịch sử hoạt động của tài khoản này, một sự thật giật mình bắt đầu lộ diện. Không phải là một kẻ lạ mặt tình cờ ghé qua, mà hắn là một bóng ma đã lởn vởn quanh ngôi nhà của nhóm điều tra từ rất lâu trước đó. Khi kiểm tra kỹ danh sách những người đã tương tác, kẻ tò mò phát hiện ra một chi tiết khiến anh lạnh sống lưng. Tài khoản này, hay chính xác hơn là bản thể kỹ thuật số của nghi phạm, đã gửi lời mời kết bạn đến anh và các thành viên khác trong nhóm từ nhiều tháng, thậm chí nhiều năm trước, nhưng đã bị bỏ qua hoặc trôi vào quên lãng giữa hàng ngàn thông báo mỗi ngày. Điều này có nghĩa là kẻ thù ác không chỉ mới bắt đầu trò chơi vào ngày hôm qua, mà hắn đã âm thầm theo dõi, đã nằm vùng, đã lặng lẽ quan sát từng động thái, từng bài đăng, từng bình luận của nhóm thám tử trong suốt một thời gian dài, như một con thú săn mồi kiên nhẫn rình rập bên ngoài ánh lửa trại, chờ đợi thời cơ thích hợp để nhảy bổ vào. Những dấu vết số mà hắn để lại, những thứ mà hắn có thể coi là rác kỹ thuật số vô hại như một cái lạch dạo, một bình luận bâng quơ trong các hội nhóm trinh thám, hay thói quen sử dụng ngôn ngữ đặc trưng, giờ đây lại trở thành những mảnh ghép quan trọng trong bức tranh tố giác tội ác. Hắn cứ ngỡ rằng Internet là một đại dương mênh mông có thể cuốn trôi mọi thứ, nhưng hắn đã lầm. Internet là một cuốn biên niên sử khắc nghiệt không bao giờ biết quên. Nó ghi lại tất cả, từ những khoảnh khắc vinh quang cho đến những giây phút sơ hở ngu ngốc nhất. Rạng sáng ngày 15 tháng 11, chỉ chưa đầy 24 giờ sau khi tin nhắn xin chào được gửi đi, một khoảnh khắc Eureka bùng nổ trong tâm trí của kẻ tò mò khi anh ghép nối thành công các dữ kiện rời rạc, phong cách nói chuyện, thời gian hoạt động, những mối quan tâm chung về vụ án, và đặc biệt là sự trùng khớp trong các dấu vết điện tử cũ. Tất cả các mũi tên đều trỏ về một cái tên, một danh tính thực sự đang ẩn mình sau lớp mặt nạ chữ A bí hiểm, Cam Thành Trung, kẻ còn được biết đến với biệt danh Davis. Sự phát hiện này giống như một tia sét xé toạc màn đêm, mang đến một cảm giác hỗn độn giữa hưng phấn tột độ và rùng mình kinh hãi. Hưng phấn vì cuối cùng, con mồi đã lộ diện, đã có tên có tuổi, có da có thịt chứ không còn là một bóng ma vô hình. Nhưng kinh hãi vì nhận ra rằng kẻ sát nhân không ở đâu xa xôi, hắn đã ở ngay đây, ngay bên cạnh họ, hít thở cùng một bầu không khí ảo, đọc cùng những dòng tin tức và thậm chí có thể đã cười nhạo họ trong suốt thời gian qua. Việc xác định danh tính Cam Thành Trung vào thời điểm đó không chỉ là một bước đột phá về mặt điều tra, mà nó còn là một cú tát mạnh vào sự ngạo mạn của nghi phạm, chứng minh rằng dù hắn có tinh vi đến đâu, có tạo ra bao nhiêu vỏ bọc giả tạo, thì cái đuôi của hắn vẫn luôn hiện hữu qua những dấu vân tay số mà hắn vô tình để lại trên bàn phím. Hắn nghĩ mình là người quan sát, nhưng chính hắn mới là kẻ bị quan sát. Hắn nghĩ mình đang ẩn mình trong rừng rậm, nhưng thực ra hắn đang đứng giữa một căn phòng gương nơi mọi góc cạnh của hắn đều bị phản chiếu. Khoảnh khắc danh tính Cam Thành Trung hiện lên rõ ràng trên màn hình máy tính của kẻ tò mò cũng chính là lúc cán cân quyền lực bắt đầu đảo chiều, biến kẻ đi săn tự tin thành con mồi đang bị vây hãm mà không hề hay biết, đánh dấu sự kết thúc cho giai đoạn ẩn mình và mở màn cho một cuộc đối đầu trực diện tàn khốc hơn, nơi mà mỗi từ ngữ hắn thốt ra sau này sẽ trở thành bản án tự kết tội chính mình. Khi danh tính thực sự của kẻ đứng sau màn hình đã nằm gọn trong lòng bàn tay của nhóm điều tra, một sự cám dỗ mãnh liệt thường thấy ở những người nắm giữ sự thật là muốn ngay lập tức lật bài ngờ, muốn hét lên vào mặt kẻ thù ác rằng trò chơi kết thúc rồi để hả hê nhìn thấy sự sụp đổ của hắn. Nhưng trong ván cờ sinh tử này, sự nóng vội chính là kẻ thù của thành công, bởi mục tiêu cuối cùng không chỉ là vạch trần một cái tên, mà là thu thập đủ bằng chứng tâm lý để hắn không còn đường chối cãi trước vành móng ngựa. Thay vì tung đòn kết liễu ngay lập tức, nhóm thám tử đã quyết định thực hiện một chiến thuật táo bạo và đòi hỏi sự kiềm chế cao độ, được gọi là thả mồi hay bắt cá trong đầm. Họ chấp nhận lùi lại một bước, giả vờ ngây ngô, giả vờ tin vào vở kịch mà đang diễn, biến mình thành những khán giả nhiệt thành để kích thích cái tôi vĩ cuồng của hắn tiếp tục phình to. Đây là giai đoạn mà không gian mạng biến thành một sàn khiêu vũ kỳ lạ,
nơi con sói tưởng mình đang dẫn dắt bạn nhảy đi theo nhịp điệu của mình, nhưng thực chất nó đang bị dẫn dụ từng bước một vào trung tâm của chiếc bẫy đã được giăng sẵn. Một vũ điệu chết người mà mỗi bước chân sai lầm đều phải trả giá bằng sự tự do vĩnh viễn. Cuộc hội thoại tiếp diễn với một nhịp điệu dường như rất tự nhiên. Nhóm điều tra bắt đầu tung ra những thông tin mập mờ, những giả thuyết sai lệch về địa điểm xảy ra vụ án để thăm dò phản ứng của đối phương. Và đúng như dự đoán của các chuyên gia tâm lý tội phạm, phản ứng của Davis đến gần như ngay lập tức, nhanh và mạnh mẽ đến mức bất thường. Khi chủ đề câu chuyện chạm nhẹ vào vị trí địa lý của vụ án, hắn không hề chần chừ mà ngay lập tức bẻ lái con thuyền đối thoại sang một hướng hoàn toàn khác. Hắn khẳng định chắc nịch rằng hung thủ đang ở nước ngoài, thậm chí còn cụ thể hóa lời nói dối của mình bằng việc chỉ đích danh địa điểm là Trung Quốc, với một thái độ quả quyết như thể hắn đang nắm trong tay biên bản xuất nhập cảnh của kẻ gây án. Sự vội vã trong việc phủ nhận khả năng hung thủ còn ở trong nước, cùng với nỗ lực phi thường để thuyết phục nhóm điều tra tin vào kịch bản đào tẩu ra nước ngoài của hắn, đã vô tình tạo ra một nghịch lý tâm lý học kinh điển. Một người ngoài cuộc vô tội khi được hỏi về vụ án thường sẽ đưa ra những suy đoán dè dặt như tôi nghĩ là hoặc có lẽ. Nhưng một kẻ có tật giật mình thì luôn cố gắng đóng đinh sự thật bằng những khẳng định tuyệt đối để trấn an nỗi sợ hãi đang dâng lên trong lòng mình. Hắn muốn đẩy hiện trường vụ án, đẩy sự nghi ngờ ra càng xa vị trí thực sự của hắn càng tốt, và việc hắn chọn Trung Quốc hay một quốc gia xa xôi nào đó làm điểm đến cho hung thủ giả tưởng không chỉ là một nỗ lực đánh lạc hướng ngây ngô, mà nó là tiếng vọng của tiềm thức đang gào thét: đừng tìm ở đây, hãy nhìn sang chỗ khác đi. Nhưng điều thú vị và cũng là bi kịch của Davis nằm ở chỗ hắn không chỉ dừng lại ở vai trò của một nhân chứng giả, mà cái khao khát được thể hiện trí tuệ đã thôi thúc hắn lấn sân sang vai trò của một chuyên gia phân tích tội phạm. Khi thấy nhóm điều tra có vẻ lắng nghe và không phản bác, sự tự tin của hắn dâng cao tột độ. Hắn bắt đầu thao thao bất tuyệt, đưa ra những nhận định, những phân tích sắc sảo về động cơ, về diễn biến tâm lý, thậm chí là về cách thức gây án với một giọng điệu của bậc thầy đang chỉ dạy cho những kẻ học việc. Hắn say sưa trong vai diễn mới này, say sưa với cảm giác mình là người duy nhất hiểu rõ bản chất của vụ việc, mà quên mất rằng ranh giới giữa một nhà phân tích tài ba và một kẻ thủ ác biết quá nhiều đôi khi chỉ mỏng manh như một sợi tơ nhện. Hắn cảm thấy an toàn tuyệt đối khi bàn luận về lý thuyết, về những kịch bản trong đầu hắn. Bởi ở đó hắn là đạo diễn, là người viết kịch bản, và hắn tin rằng miễn là mình không thừa nhận trực tiếp, thì những lời huyên thuyên này chỉ là biểu hiện của một trí tuệ sắc sảo chứ không phải là lời thú tội gián tiếp. Sự ngạo mạn đã bịt mắt hắn, khiến hắn không nhìn thấy những nụ cười lạnh lùng của nhóm điều tra ở phía bên kia màn hình. Những người đang lặng lẽ ghi chép, chụp lại từng dòng tin nhắn, từng lời khẳng định chắc như đinh đóng cột của hắn để dệt nên tấm lưới pháp lý vây bắt chính hắn sau này. Con sói đang mải mê hú lên những tiếng vọng của sự kiêu hãnh, tin rằng mình đang thống trị khu rừng, mà không hề hay biết rằng tiếng hú đó chính là tín hiệu định vị rõ ràng nhất dẫn thợ săn đến ngay hang ổ của mình. Và vũ điệu mà hắn đang say sưa thực hiện thực chất là vũ điệu cuối cùng trước khi ánh đèn sân khấu vụt tắt, nhường chỗ cho ánh sáng chói lòa của sự thật phơi bày. Và rồi, khoảnh khắc định mệnh, điểm bùng phát không thể tránh khỏi trong mọi bi kịch của những kẻ tự cao tự đại cũng đã đến, khi ván cờ tâm lý bước vào giai đoạn cao trào nhất, nơi mà sự tỉnh táo giả tạo của Davis bắt đầu rạn nứt dưới sức nặng của chính cái tôi vĩ cuồng mà hắn đang mang vác. Trong bầu không khí tưởng chừng như thân mật của cuộc trò chuyện, khi sự cảnh giác của con mồi đã bị ru ngủ bởi những lời tán dương ngầm và sự lắng nghe chăm chú từ phía nhóm điều tra, Davis đã phạm phải một sai lầm không thể cứu vãn, một cú trượt chân kinh điển mà lịch sử tội phạm học sẽ còn phải nhắc đến nhiều lần như một minh chứng cho sự phản bội của tiềm thức. Khi câu chuyện xoay quanh nhân vật nạn nhân, thay vì sử dụng ngôn ngữ đời thường hay những từ ngữ mô tả chung chung mà bất kỳ người ngoài cuộc nào cũng sẽ dùng, hắn bất ngờ buột miệng thốt ra cụm từ lệch lạc tinh dục, một thuật ngữ y khoa chuyên biệt, sắc lạnh và chính xác đến mức giận người. Bạn phải hiểu rằng, lệch lạc tinh dục, paraphilia, không phải là từ vựng nằm trong từ điển giao tiếp hàng ngày của đại chúng. Nó là ngôn ngữ của bác sĩ tâm thần, của chuyên gia pháp y, hoặc của một kẻ đã ám ảnh và nghiên cứu về nạn nhân đến mức bệnh hoạn. Việc một người bình thường, một người qua đường như vai diễn hắn đang đóng, lại có thể sử dụng thuật ngữ này một cách trơn tru và đúng ngữ cảnh đến vậy là một điều bất khả thi về mặt xác suất. Nó giống như việc một đứa trẻ tình cờ giải được một phương trình toán học cao cấp mà không hề học qua trường lớp. Khoảnh khắc cụm từ đó xuất hiện trên màn hình, nó không chỉ là một lỗi dùng từ, mà là một tiếng còi báo động chói tai. Một sự thừa nhận ngầm rằng hắn biết quá nhiều, hiểu quá sâu về đời tư, về những góc khuất thâm kín nhất của nạn nhân mà chỉ có hung thủ hoặc người thân cận nhất mới có thể nắm được. Hắn đã không thể cưỡng lại được sự cám dỗ của việc khoe khoang kiến thức, cái ham muốn được chứng tỏ mình là một bậc thầy am hiểu tâm lý con người đã chiến thắng bản năng sinh tồn,
khiến hắn vô tình xé toạc lớp mặt nạ ngây ngô mà mình đang đeo. Nhưng bi kịch của sự tự mãn chưa dừng lại ở đó, bởi ngay sau sai lầm về ngôn ngữ, Davis tiếp tục lộ ra một mâu thuẫn hành vi chí mạng khi đối diện với bằng chứng vật chất. Nhóm điều tra nắm bắt ngay lấy sự sơ hở này, đã quyết định tung ra đòn thử lửa tiếp theo bằng cách gửi cho hắn những bức ảnh chụp hiện trường vụ án, những hình ảnh trần trụi, tàn khốc của tội ác thực sự chứ không còn là những giả thuyết trừu tượng. Nếu như trước đó, khi bàn luận về lý thuyết, về tâm lý học, tội phạm, hắn hào hứng, say sưa phân tích như một giáo sư đang đứng trên bục giảng, thì giờ đây, trước những tấm ảnh đẫm máu, thái độ của hắn thay đổi 180 độ. Hắn trở nên lảng tránh, dè dặt và chỉ buông ra một câu trả lời qua loa, hơi hợt đến đáng ngờ, nhìn là biết rồi nhanh chóng tìm cách lảng sang chuyện khác. Tại sao một kẻ vừa mới thao thao bất tuyệt về tâm lý nạn nhân, về động cơ gây án lại đột nhiên trở nên kiệm lời và thờ ơ trước những bằng chứng quan trọng nhất? Câu trả lời nằm ở nỗi sợ hãi nguyên thủy đang trỗi dậy trong hắn. Thảo luận về lý thuyết thì an toàn, vì nó cho phép hắn giữ khoảng cách, cho phép hắn đứng ở vị thế của người quan sát thông thái. Nhưng đối diện với ảnh hiện trường là đối diện với thực tại tàn khốc mà chính tay hắn đã gây ra, là nhìn lại tác phẩm kinh hoàng của mình dưới ánh sáng của công lý. Bản năng tự vệ của một kẻ tội phạm mách bảo hắn rằng đừng nhìn kỹ, đừng bình luận chi tiết, vì nếu nói quá nhiều về những gì trong ảnh, mi sẽ vô tình tiết lộ những chi tiết mà chỉ kẻ có mặt tại đó mới biết. Sự im lặng, sự lảng tránh đó chính là tiếng nói của lương tâm, hoặc nỗi sợ hãi đang cố gắng ngăn cản cái miệng bao hoa của hắn. Nhưng chớ trêu thay, chính sự thay đổi thái độ đột ngột từ nhiệt tình sang lạnh nhạt này lại là bằng chứng tố cáo hùng hồn nhất. Nó cho thấy hắn không phải là một người tò mò muốn tìm hiểu sự thật, mà là một kẻ đang cố gắng che giấu sự thật, một kẻ sợ rằng ánh mắt của mình sẽ phản chiếu lại hình ảnh của nạn nhân trong những giây phút cuối cùng. Sự mâu thuẫn giữa cái tôi muốn thể hiện khi nói về lý thuyết và nỗi sợ bị phát hiện khi đối mặt với vật chứng đã tạo nên một khe hở khổng lồ trong bức tường phòng ngự tâm lý của Davis, biến hắn từ một kẻ chủ động tấn công trở thành một con mồi đang run rẩy co cụm để lộ ra điểm yếu chết người ngay trước mũi giáo của những thám tử đang kiên nhẫn chờ đợi thời khắc này. Thời khắc của sự thật cuối cùng đã điểm, không gian mạng vốn tĩnh lặng như mặt hồ giờ đây bắt đầu dậy sóng khi nhóm điều tra quyết định tung ra đòn kết liễu. Một cú đánh úp được tính toán tỉ mỉ, không nhằm vào thể xác mà nhắm thẳng vào tâm trí đang căng như dây đàn của kẻ thù ác. Không còn những màn vần nhau, không còn những câu hỏi thăm dò sát sao. Nhóm thám tử chuyển sang trạng thái tấn công tổng lực bằng một chiến thuật tâm lý kép, psychological warfare, tàn khốc, công khai vạch trần và cô lập cá nhân. Một video mới được đẩy lên kênh YouTube với tiêu đề đỏ rực, găm vào mắt người xem như một lời tuyên án đanh thép, đao phủ đã sập bẫy và lộ danh tính. Tiêu đề ấy không chỉ là thông tin, nó là một mũi tên độc bắn thẳng vào niềm kiêu hãnh và cảm giác an toàn giả tạo của Davis, thông báo cho hắn biết rằng bước màn sân khấu đã hạ, khán giả đã về hết và vở kịch độc diễn của hắn đã biến thành một trò hề thảm hại. Cùng lúc đó, như một cú đấm bồi để đảm bảo đối phương không còn đường lùi, một tin nhắn trực diện được gửi thẳng vào hộp thư cá nhân của nghi phạm. Lạnh lùng và tàn nhẫn trong sự tử tế giả tạo, tôi biết ông là ai, tôi biết ông là Cam Thành Trung. Tôi thề sẽ không tố cáo ông đâu. Đây là một nước cờ tâm lý đỉnh cao, bởi lời hứa không tố cáo ấy không mang lại sự an tâm, mà ngược lại, nó tạo ra một áp lực kinh hoàng. Nó nói với hắn rằng mạng sống và tự do của hắn giờ đây đang nằm gọn trong tay một người lạ, rằng số phận của hắn đang treo lơ lửng trên một sợi chỉ mỏng manh phụ thuộc vào lòng thương hại của kẻ mà hắn từng coi thường. Hiệu ứng của đòn tấn công này đến nhanh và dữ dội hơn cả một cơn bão, phá hủy hoàn toàn pháo đài tâm lý kiên cố mà Davis đã dày công xây dựng bấy lâu nay. Từ một kẻ bề trên với giọng điệu trịch thượng, bình thản phân tích về tội ác, Davis sụp đổ ngay lập tức, biến thành một sinh vật hoảng loạn đang vùng vẫy trong vũng lầy của sự sợ hãi. Nếu như trước đó, tin nhắn của hắn chậm rãi, trao chuốt, thì giờ đây, điện thoại của nhóm điều tra rung lên bần bật bởi hàng loạt tin nhắn dồn dập, đứt quãng, ngôn ngữ rối loạn và vỡ vụn như chính tâm trí hắn lúc này. Đủ điên, tôi đang nghĩ ông là đao phủ đó. Những câu từ vô nghĩa, mâu thuẫn được bắn ra trong vô thức phản ánh một sự sụp đổ hoàn toàn về mặt nhận thức. Hắn không còn đủ tỉnh táo để duy trì vai diễn người quan sát. Nỗi sợ hãi về cái giá phải trả nơi ngục tù đã chiếm lấy quyền kiểm soát, khiến hắn hành động theo bản năng sinh tồn nguyên thủy nhất, tấn công ngược lại trong tuyệt vọng. Hắn bắt đầu tra hỏi danh tính của người điều tra. Hắn muốn biết kẻ đang nắm giữ bí mật của mình là ai, là nam hay nữ. Hắn muốn thu hẹp khoảng cách, muốn kéo đối phương từ thế giới ảo ra ngoài đời thực để hắn có thể kiểm soát tình hình, để hắn có thể nhìn thấy mặt mũi kẻ thù. Sự hoảng loạn lên đến đỉnh điểm khi hắn, trong cơn mê sảng của nỗi sợ, đã đưa ra những đề nghị và câu hỏi điên rồ. Ông là gái hay trai? Mai tôi lên Lạng Sơn, ông đón tôi được không?
Lời đề nghị gặp mặt tại Lạng Sơn, một nỗ lực tuyệt vọng để đối mặt và có lẽ là để thương lượng hoặc đe dọa chính là bằng chứng sống động nhất cho thấy con thú đã bị dồn vào chân tường. Hắn đã đánh mất hoàn toàn vị thế của một kẻ ẩn danh quyền lực, chiếc mặt nạ thượng đế vỡ tan tành để lộ ra khuôn mặt thật của một tên tội phạm đang run rẩy trước vành móng ngựa vô hình. Sự chuyển đổi tâm lý đột ngột này, từ tự tin thái quá sang van xin và đe dọa, chính là những lời thú tội gián tiếp giá trị nhất mà nhóm điều tra thu được. Bởi một người vô tội khi bị buộc tội nhầm sẽ phản ứng bằng sự ngạc nhiên hoặc tức giận, chứ không phải bằng sự hoang loạn và tìm cách gặp mặt để giải quyết như vậy. Những dòng tin nhắn rời rạc, đầy lỗi chính tả và cảm xúc mạnh kia đã trở thành những thước phim quay chậm ghi lại quá trình tự hủy diệt của một nhân cách méo mó, đánh dấu chấm hết cho cuộc dạo chơi ngông cuồng của hắn trên mạng ảo và mở ra cánh cửa dẫn thẳng đến nhà tù thực tại đang chờ đợi phía trước. Con mồi đã sập bẫy không phải bởi lưới sắt mà bởi chính sức nặng của tội lỗi và sự sợ hãi mà hắn đã cố chôn giấu. Những tưởng sau cú sốc tâm lý dữ dội và màn hoảng loạn không kiểm soát khi bị vạch trần danh tính, Nguyễn Xuân Đạt sẽ chọn cách lùi sâu vào bóng tối hoặc tìm đường tháo chạy, nhưng không, diễn biến tâm lý của hắn trong những ngày tàn cuối cùng của đế chế ảo lại rẽ sang một hướng khác. Một hướng đi thể hiện sự ngoan cố đến mức phi lý và sự lệch lạc nhận thức nghiêm trọng của một kẻ đã quá say sưa trong ảo vọng quyền lực. Sau ngày 19 tháng 11, khi cái tên Cam Thành Trung đã bị phơi bày trần trụi trước ánh sáng của nhóm điều tra, thay vì sợ hãi co cụm, Davis lại tiếp tục nhắn tin thách thức với một thái độ ngông cuồng đến khó tin. Hắn giống như một con bạc đã chế túi nhưng vẫn cố đặt cược nốt mạng sống của mình vào ván bài định mệnh. Hắn nhắn tin cho nhóm thám tử không phải để van xin nữa, mà để tuyên bố một cách đầy ngạo mạn rằng kể cả cục hình sự cũng không làm gì được tôi. Một câu nói toát lên sự ảo tưởng vĩ cuồng tột độ, cho thấy hắn thực sự tin rằng vỏ bọc mà hắn tạo ra là một pháo đài bất khả xâm phạm, rằng trí tuệ của hắn đủ cao siêu để vô hiệu hóa mọi nỗ lực của hệ thống pháp luật thực tại. Đây là hội chứng mù lòa trước nguy cơ thường thấy ở những kẻ ái kỷ, khi niềm tin vào sự ưu việt của bản thân lớn đến mức nó che lấp hoàn toàn thực tế đang sụp đổ xung quanh. Hắn tự ru ngủ mình rằng những gì đang diễn ra chỉ là một trò hù dọa và rằng hắn vẫn là kẻ nắm quyền kiểm soát cuộc chơi. Nhưng thực tế thì luôn tàn nhẫn và không biết nói dối, trong khi hắn vẫn đang mải mê gõ phím để duy trì cái tôi ngạo nghễ trên mạng, thì ngoài đời thực, vòng vây đã khép lại chặt chẽ và lạnh lùng hơn bao giờ hết. Ngày 28 tháng 11, một hình ảnh rò rỉ lan truyền trên mạng đã trở thành nhát búa tạ đập tan mọi ảo tưởng cuối cùng của Davis. Hình ảnh nơi làm việc cũ của hắn bị cơ quan chức năng niêm phong. Đó là một dấu hiệu vật lý không thể chối cãi, một thông điệp im lặng nhưng đanh thép rằng trò chơi đã kết thúc, rằng thế giới ảo không còn là nơi trú ẩn an toàn và những hậu quả của hành vi phạm tội đã gõ cửa thực tại. Từ khoảnh khắc đó, tài khoản Davis hoàn toàn im bặt, không còn những dòng trạng thái triết lý, không còn những tin nhắn thách thức, chỉ còn lại một sự im lặng chết chóc bao trùm, sự im lặng của một con thú đã bị sập bẫy và đang chờ đợi số phận định đoạt. Đến tối cùng ngày, tin tức xác nhận Davis đã bị bắt giữ bắt đầu dăm vàn trong giới thạo tin, và đến ngày 3 tháng 12, báo chí chính thức đưa tin, đặt dấu chấm hết cho một trong những vụ án kỳ lạ và gây ám ảnh nhất về tội phạm mạng. Tuy nhiên, điều đáng sợ nhất và cũng đáng suy ngẫm nhất trong nhân cách của Nguyễn Xuân Đạt không chỉ nằm ở hành vi gây án, mà nó bộc lộ rõ nét nhất ngay cả khi hắn đã sa cơ lỡ vận. Khi đối mặt với sự thất bại nhục nhã, thay vì chấp nhận rằng mình đã thua cuộc vì sự ngu ngốc và ngạo mạn của chính bản thân, hắn lại kích hoạt một cơ chế phòng vệ tâm lý để hèn là đổ lỗi. Hắn dựng lên một câu chuyện hoang đường, đổ vấy trách nhiệm cho một người phụ nữ tên BTL, khẳng định rằng chính cô này là kẻ phản bội, là người đã tiết lộ danh tính của hắn cho cơ quan điều tra, mặc dù sự thật hoàn toàn không phải như vậy. Tại sao hắn lại làm thế? Đó không đơn thuần là một lời nói dối để chạy tội, mà đó là cách duy nhất để cái tôi vĩ đại của hắn không bị sụp đổ hoàn toàn. Đối với một kẻ ái kỷ như Đạt, việc thừa nhận tôi đã sai, tôi đã sơ hở là một sự sỉ nhục không thể chấp nhận được. Nó phủ nhận trí tuệ siêu việt mà hắn luôn tự hào. Vì vậy, hắn buộc phải tin và buộc người khác phải tin rằng hắn thất bại không phải vì hắn kém cỏi, mà vì hắn bị đâm sau lưng, bị hãm hại bởi một yếu tố ngoại cảnh hèn hạ. Việc đổ lỗi cho một người phụ nữ giúp hắn duy trì chút ảo tưởng cuối cùng về sự hoàn hảo của bản thân, ngay cả khi đang ngồi sau song sắt, biến hắn từ một kẻ thù ác thất bại thành một nạn nhân của sự phản bội trong mắt chính mình. Chiếc mặt nạ đã rơi xuống, để lộ ra không chỉ là một khuôn mặt tội phạm, mà là một tâm hồn méo mó, yếu đuối và đầy dẫy những tổn thương tâm lý không bao giờ được chữa lành. Một kẻ đến phút chót vẫn không dám đối diện với con người thật của mình trong gương. Khi tiếng búa của quan tòa gõ xuống, khép lại hồ sơ vụ án Nguyễn Xuân Đạt với một bản án thích đáng cho những tội ác mà hắn đã gây ra,
Người ta thường nghĩ rằng đó là dấu chấm hết viên mãn cho một câu chuyện trinh thám, rằng màn đêm đã bị đẩy lùi và ánh sáng công lý đã chiến thắng vẻ vang. Nhưng thực tế, đối với những người trong cuộc, những thám tử mạng, những luật sư, và đặc biệt là những người đã trực tiếp tham gia vào cuộc đấu trí căng thẳng kéo dài suốt nhiều tuần lễ ấy, sự kết thúc của vụ án không mang lại cảm giác nhẹ nhõm tức thì như trong những bộ phim điện ảnh, mà nó để lại một khoảng lặng mênh mang và nặng trĩu, một dư vị đắng chát của những trải nghiệm tâm lý mà có lẽ họ sẽ phải mang theo suốt phần đời còn lại. Nguyễn Xuân Đạt đã bị tước đoạt sự tự do, bị giam cầm sau song sắt, nhưng bóng ma của hắn, hay chính xác hơn là cái bóng của sự tàn độc ẩn sau vỏ bọc trí thức mà hắn đã thể hiện, vẫn còn lẩn khuất đâu đó trong tâm trí của những người đã từng trò chuyện với hắn, tạo nên những vết sẹo vô hình không bao giờ rỉ máu nhưng lại đau âm ỉ mỗi khi màn đêm buông xuống. Chiến thắng nào cũng có cái giá của nó, và cái giá của công lý trên không gian mạng đôi khi được trả bằng chính sự bình yên trong tâm hồn của người thực thi. Hãy thử tưởng tượng cảm giác của những thành viên trong nhóm điều tra, những người đã phải ép mình đóng vai những người bạn, những người lắng nghe tâm sự của một kẻ sát nhân máu lạnh. Họ đã phải kìm nén sự ghê tởm, kìm nén nỗi sợ hãi và sự phẫn nộ để duy trì cuộc hội thoại, để dụ con thú bước vào bẫy. Quá trình đó đòi hỏi họ phải thâm nhập vào tư duy của kẻ thù ác, phải học cách suy nghĩ như hắn, phải hiểu ngôn ngữ của sự điên loạn để có thể đối đáp lại hắn. Và như triết gia Nietzsche đã từng cảnh báo một cách giận người, khi người nhìn lâu vào vực thẳm cũng sẽ nhìn ngược lại vào người. Việc tiếp xúc quá sâu, quá gần với cái ác, đặc biệt là một cái ác thông minh, lịch thiệp và đầy toan tính như Deves, đã khiến ranh giới giữa thợ săn và con mồi trở nên nhoẻn nhoẹt trong khoảnh khắc, để lại những di chứng tâm lý nặng nề như chứng mất ngủ triền miên, những cơn ác mộng chập chờn hay sự rối loạn lo âu khi phải đối diện với màn hình máy tính. Họ đã bắt được con quỷ, nhưng một phần tăm tối của con quỷ ấy dường như đã bám vào ký ức của họ, khiến họ luôn phải tự hỏi về bản chất con người, về những di ẩn sau những nụ cười thân thiện hay những dòng tin nhắn vô hại hàng ngày. Vụ án Nguyễn Xuân Đạt khép lại, nhưng nó mở ra một bài học, cảnh tỉnh sâu sắc và đáng sợ cho tất cả chúng ta về sự mong manh của niềm tin trong kỷ nguyên số. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà việc tạo dựng một nhân cách hoàn hảo dễ dàng như việc thay một chiếc áo, nơi một kẻ sát nhân có thể khoác lên mình vỏ bọc của một trí thức uyên bác, một người bạn tâm giao hay một công dân mẫu mực chỉ bằng vài cú kích chuột. Sự lịch sự, sự hiểu biết, hay thậm chí là sự tử tế trên mạng xã hội chưa bao giờ và sẽ không bao giờ là thước đo chính xác cho đạo đức của một con người ngoài đời thực. DVS đã chứng minh rằng một kẻ có thể nói về triết lý, về nghệ thuật, về tâm lý học một cách say sưa lại cũng chính là kẻ có thể ra tay tàn độc không chút ghê tay. Bài học đau đớn này buộc chúng ta phải nhìn nhận lại cách chúng ta tương tác, cách chúng ta đặt niềm tin vào những người bạn ảo, nhắc nhở chúng ta rằng đằng sau mỗi avatar lấp lánh có thể là một tâm hồn đang mục giữa, và sự cẩn trọng chưa bao giờ là thư thái trong một xã hội mà sự thật và dối trá đan xen như mạng nhện. Cuối cùng, khi màn hình máy tính tắt đi, trả lại căn phòng cho bóng tối tĩnh lặng, câu hỏi lớn nhất đọng lại không phải là hung thủ đã bị bắt như thế nào, mà là chúng ta đã đánh đổi những gì để xin giữ sự công bằng cho xã hội. Những người hùng thầm lặng trong vụ án này không được trao huân chương, không được vinh danh trên các mặt báo, phần thưởng của họ là sự thật được phơi bày, là công lý cho người đã khuất. Nhưng đổi lại, họ phải âm thầm gặm nhấm những chấn thương tâm lý mà cuộc chiến ấy để lại. Đó là sự hy sinh thầm lặng và cao cả, một sự hy sinh nhắc nhở chúng ta rằng để bảo vệ ánh sáng, đôi khi người ta buộc phải bước chân vào bóng tối, phải chấp nhận để bóng tối vấy bẩn tâm hồn mình. Và đó chính là cái giá nghiệt ngã nhưng tất yếu của công lý trong một thế giới đầy rẫy những cạm bẫy vô hình. Câu chuyện về DVS có thể sẽ dần phai mờ theo thời gian, bị chôn vùi bởi hàng ngàn tin tức mới mỗi ngày. Nhưng đối với những người đã đi qua cơn bão ấy, nó sẽ mãi là một lời nhắc nhở lạnh lùng về sự hiện diện của cái ác ngay bên cạnh chúng ta, ẩn sau những điều bình thường nhất, chờ đợi một khoảnh khắc lơ là để trỗi dậy. Vụ án Đoàn Văn Sáng, DVS khép lại, để lại cho chúng ta một bài học thấm thía và đầy ám ảnh. Cái tôi chính là kẻ phản bội lớn nhất của con người, và sự ẩn danh chỉ là một chiếc áo choàng mong manh trước ánh sáng của sự thật. Dù kẻ thù ác có sở hữu trí tuệ siêu việt hay kỹ năng che giấu tinh vi đến đâu, thì chính sự ngạo mạn, khao khát được công nhận và ảo tưởng quyền lực God Complex đã tự tay dẫn hắn vào cửa tử. Đạt không thua cuộc bởi sự yếu kém về công nghệ, hắn thua cuộc vì đã đánh giá quá thấp sức mạnh của công lý và đánh giá quá cao sự hoàn hảo của bản thân. Câu chuyện này như một hồi chuông cảnh tỉnh xé toạc màn sương mù của thế giới ảo, nhắc nhở chúng ta rằng trên Internet không có gì là bí mật vĩnh cửu. Mọi hành động, mọi dòng tin nhắn, thậm chí cả sự im lặng đều để lại những dấu vết số không thể xóa nhòa. Hơn thế nữa, nó dạy chúng ta sự cẩn trọng tột độ trong giao tiếp. Một người tri thức, lịch thiệp và hiểu biết trên mạng xã hội chưa chắc đã là người tốt ngoài đời thực.
Đừng để những vỏ bọc hào nhoáng đánh lừa trực giác của bạn, bởi đôi khi con quỷ đáng sợ nhất không mang gương mặt gớm ghiếc mà lại ẩn sau nụ cười thân thiện nhất. Còn bạn nghĩ sao về màn đấu trí tâm lý nghẹt thở này? Liệu sự ngạo mạn có phải là điểm yếu chí mạng của mọi tội phạm thông minh? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé. Nếu bạn thấy câu chuyện này mang lại những bài học ý nghĩa và những phút giây phân tích sâu sắc, đừng ngần ngại tặng video một nút like và chia sẻ nó đến những người xung quanh. Và quan trọng nhất, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo ngay bây giờ, vì hồ sơ tội phạm vẫn còn rất dài và chúng tôi sẽ trở lại với những kỳ án chấn động khác. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại trong bóng tối của vụ án tiếp theo.